Xin chào các bạn, rất hạnh phúc được trở lại với một video tiếp theo trong series Ruby ơi. Đây là một series mà các bạn có thể gửi những câu hỏi trực tiếp tới Ruby và Ruby sẽ giải đáp. Video của tuần này là một câu hỏi được gửi đến từ một bạn khán giả giấu tên. Câu hỏi như sau: Ruby ơi, nếu mình đã cố gắng rất nhiều và mình nhận ra sau bao nhiêu cố gắng ấy mình đã lựa chọn sai con đường và không nhận ra được ý nghĩa gì đằng sau những sai lầm đó, thì mình phải làm sao? Mình cứ trách móc bản thân và hối tiếc về khoảng thời gian tuổi trẻ đã hoài phí. Mình nên làm gì đây? Đây là một câu hỏi rất hay và Ruby tin rằng nó cũng là trăn trở của không ít người trong số chúng ta. Điều đầu tiên Ruby muốn chia sẻ với các bạn đó là video này được quay vào một buổi chiều mưa của Đà Lạt. Và nếu như các bạn tinh ý, các bạn sẽ nhận ra tiếng mưa xen lẫn với tiếng Ruby nói. Hy vọng rằng bạn sẽ có những khoảnh khắc thực sự thư giãn để lắng nghe video này cùng với tiếng mưa nhé. Nào, quay trở lại với câu hỏi của bạn khán giả. Các bạn thân mến, việc chúng ta lựa chọn sai con đường và việc ta không nhận được bất cứ ý nghĩa nào từ sai lầm đó, đây là hai câu chuyện hoàn toàn khác nhau. Trước hết, hãy để Ruby hỏi bạn một số câu hỏi. Trong chúng ta, đã có ai là chưa từng lựa chọn sai một điều gì? Cho dù đó là chọn một con đường, một công việc, một hướng đi hay một quyết định. Trong chúng ta, ai là người mà chưa từng có một ước muốn không thành? Có lẽ câu trả lời là không, đúng không ạ? Thế nhưng liệu chúng ta có thể nói rằng những nỗ lực của mình bỏ ra đều là vô nghĩa? Ngay cả khi ta tạm coi mình là thất bại đi, thì điều đó chẳng phải đã giúp cho chúng ta hiểu hơn một chút về bản thân mình hay sao? Chẳng phải nó đã giúp cho chúng ta hiểu rằng tại sao con đường đó lại không đưa mình đến đích? Chẳng phải nó đã giúp cho mình hiểu được rằng mình đã nỗ lực nhiều đến mức nào? Cho mình hiểu được cái cảm giác được phấn đấu, được theo đuổi một điều gì như thế nào hay sao? Chẳng phải nó đã giúp cho chúng ta hiểu được tại sao mình lại đưa ra quyết định đó vào thời điểm ấy? Và chẳng phải nó đã giúp cho chúng ta hiểu được những bài học quý giá mà ta nhận ra được trong suốt hành trình nỗ lực đó hay sao? Và tất cả những điều này chẳng phải là vô cùng quan trọng cho việc hiểu và phát triển bản thân của bạn hay sao? Chẳng phải cứ đến đúng cái đích ta mong muốn mới được gọi là thành công? Các bạn thân mến, chọn đúng hay chọn sai cũng đều có ý nghĩa cả. Việc đến đích hay không đến đích cũng đều có giá trị của nó. Nếu như bạn đến đúng đích bạn mong muốn, bạn sẽ có kết quả. Nếu như bạn chưa đến đích thì bạn sẽ có những bài học. Và cả hai điều này đều đáng quý như nhau. Và nếu như ta nhìn nhận như vậy thì liệu có lý do gì để cảm thấy oán trách bản thân và hối tiếc thời gian đây? Đâu có khoảng thời gian nào bị bỏ phí đâu. Thay vào đó, chẳng phải ta sẽ thấy thương mình hơn, biết ơn mình hơn bởi vì ta đã trải qua những điều bất như ý này để có một phiên bản ta ngày hôm nay, để giờ đây ta mới có thể vững vàng như thế này. Sẽ có những bài học ta không bao giờ có thể học được nếu như ta không lựa chọn sai. Ta của ngày hôm qua là di sản để tạo nên ta của ngày hôm nay mà. Vì thế, hãy coi cuộc sống là những trải nghiệm và bài học, thì sẽ chẳng có những trách giận và nuối tiếc bạn nhé. Cũng giống như hành trình để tạo ra video này cho các bạn, khi tất cả mọi thứ đã được lên kế hoạch thì một cơn mưa bất chợt đổ xuống. Và thoạt nhìn có thể đây là một điều rất đáng thất vọng bởi vì nó làm chậm lại tiến trình, làm chậm lại làm việc. Tuy nhiên nếu như không có cơn mưa này, nếu như không có điều tưởng như bất như ý này, thì Ruby cũng như team của mình sẽ khó có được một trải nghiệm được làm việc dưới cơn mưa là như thế nào. Khó có một cơ hội để nhận ra khả năng linh hoạt, khả năng ứng biến của chúng ta trước những thay đổi của hoàn cảnh lớn đến đâu. Và điều này chẳng phải là một bài học vô cùng quý giá và đáng trân trọng hay sao? Vậy đây là câu trả lời của Ruby cho câu hỏi của bạn. Hẹn gặp lại các bạn trong một video tiếp theo của series Ruby ơi. Nếu như các bạn có bất cứ những thắc mắc, những câu hỏi trăn trở nào, hãy đừng ngần ngại gửi tới cho Ruby nhé. Ruby sẽ rất hạnh phúc được chia sẻ những cách nhìn, cách hiểu của mình với hy vọng sẽ giúp cho các bạn một hành trình phát triển bản thân thực sự thuận lợi và ý nghĩa. Hẹn gặp lại các bạn trong video tiếp theo và hãy luôn luôn nhớ rằng
Thế giới này rất cần bạn và những giá trị chỉ bạn mới có thể tạo ra. Còn bây giờ, chúng ta hãy tận hưởng cơn mưa Đà Lạt rất tươi mát này.